Ok, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một video review về con mic này đấy. Gọi là gì nhỉ? Market QM. Ok, ok. Thì đầu tiên cần để nói con này là đây là một cứu trợ. Đấy, đây là cứu trợ. Nó không hãng hiếc gì hết. Đó. Và hiện tại đây là con duy nhất thì mình nghĩ là có thể muốn ăn sâu trong ống may ba của mình thì mình quyết định dùng nó luôn. Và nó ra một con khá là ổn. Tuy là nhưng mà mình không cảm nhận là nam châm mới, nhưng mà khi quay như này này đó bạn cách với nghe tiếng cạch phát, nó khực lại đấy. Thì mình không cảm nhận được quá nhiều nam châm. Sẽ có chương này đấy, mình dùng nam châm 4x3. Đây. Focus rồi, 4x3. Thì mình cũng nói sơ qua cách mốt luôn. Đầu tiên bạn sẽ tháo hết, nên mình như lại 4 mảnh trước thì tháo hết ra ngoài ra. Cấu trúc stickerless chứ, stickerless thì bạn sẽ để cho nhau này và thả nam châm vào, sau đó gắn lại và bạn sẽ bỏ cái này ra một bên, đỡ mảnh gác lại để vào lại gắn nam châm vào đấy. Thế là làm cái đấy hết thôi. Xong mà bạn sẽ lấy cái mảnh cạnh có nam châm này, lấy mảnh không nam châm bắt để vào và gắn nam châm vào đây. Thế thôi, mình sẽ làm video chi tiết sau. Ok, có lẽ là không đâu. Tiền đâu mua nam châm nữa. Ok, đợi mình một chút xíu. Ok, thì về turning con này cũng rất là mượt, vừa cứu trợ cũng rất là mượt. Thì mình từng unbox này một lần rồi thì cũng không gì là nhiều. Và khi nó nam châm vào, con này ban đầu nó lỏng lẻo kinh dị luôn, khi cầm trên tay nó rất là lỏng lẻo. Khi nó nam châm vào thì độ vững chắc nó tăng lên đáng kể luôn. Đó, mọi người thấy nó ít bị lệch hơn, hoặc về khớp hoặc ít bị lệch hơn. Đó, cảm giác rất là thích, giúp bạn kiểm soát tốt hơn rất nhiều luôn. Đây là một lợi thế của nam châm. Nhưng mình nói luôn, bạn cho nam châm vào thì thời gian bạn cải thiện được không? Hoàn toàn là không. Cái này là do khả năng của bạn thôi. Nam châm chỉ tạo cho chúng ta sự kiểm soát và một cảm giác chơi mới lạ hơn thôi, nó không giúp cải thiện tốc độ như kiểu là bạn bảo là bạn sắp 30 xong mua vót về quay phát sắp 20. Thế là không đúng, thế là hoàn toàn sai, ý nghĩ hoàn toàn sai lầm. Ok, thì cái này là thấy hiện tại đang rất là thích. Cảm giác khá là tuyệt. Thì đây là mà đánh giá ngắn về con Market QM của mình. Ok, thế thôi. Nếu bạn có ý kiến gì khác, ý kiến và câu hỏi gì hãy để phần comment cho mình. Nếu bạn thích video thì hãy like, subscribe cho mình. Ok, các bạn đã xem. Thank you.